Chọc lầm xà vương lưu manh. Tập 6. Tiểu Hắc già nhìn cô rồi gật gật đầu, sau đó lại rời mắt qua ngực Lý Quả, nhìn chằm chằm, dáng vẻ như sắp chảy nước dãi. Kia rõ ràng là muốn nói nếu muốn cảm ơn nó thì có thể để cho nó ngủ trên ngực cô không. Mày nghĩ cũng không được nghĩ. Lý Quả phát hiện mình có thể hiểu được suy nghĩ của nó. Nhìn dáng vẻ mê mẩn của nó, cô đỏ mặt trách mắng. Tiểu Hắc xà lập tức khinh thường, quay đầu qua chỗ khác, trở về chỗ nằm vốn có của mình mà cô cũng không so sao. Buổi tối sẽ ra tay. Lý Quả bị dáng vẻ của nó chọc cho bật cười, tạm thời quên đi những điều không vui. Cô vươn tay vuốt nhẹ đầu nó, ngọt ngào nói: Ngoan nhé, rắn con ngoan ngoãn đáng yêu nhất, tao yêu mày chết mất. Tiểu Hắc già vừa nằm xuống liền lập tức dựng thẳng người, trừng to đôi mắt, giống như vừa nghe thấy một chuyện rất kỳ lạ. Cô thương nó. Thân thể Tiểu Hắc già như có dòng điện chạy qua, chợt run lên vài cái. Ha ha, đừng kích động, đừng kích động. Cô bị dáng vẻ của nó chọc cười, cười đến ngập cả người xuống. Tiểu Hắc già xoay xoay thân nhỏ, ánh mắt lấp lánh nhìn Lý Quả. Đúng là nó có chút kích động, nhưng là câu nói kia của cô khiến cho nó rất kinh ngạc. Rắn con, mày đúng là quá đáng yêu, giống như một đứa bé vậy. Trong mắt cô, Tiểu Hắc già đáng yêu như một đứa bé, ngoại trừ vẻ ngoài yên tĩnh của nó. Đứa bé? Đó là cái gì vậy? Nó bé như vậy sao? Đường đường là xà vương, đã sống 3.000 năm, há có thể so sánh với một đứa bé. Nó thầm khinh bỉ trong lòng, sau đó ủ rũ phát hiện, hóa ra không phải cô gái này yêu nó, mà là thích, hại nó vui mừng hột mà. Đi ngủ thôi. Tiểu Hắc xà bĩu môi, cô nói cái gì thì cũng chẳng đả động được nó. Phịch một tiếng, nó đã quăng thân mình lên trên gối đầu, nhắm hai mắt lại, không thèm để ý đến Lý Quả. Có vậy mà con rắn này cũng tức giận, Lý Quả vui vẻ nghĩ. Tiểu Hắc xà rất có linh tính, nên lúc cô gặp mặt Mạc Nhật Tỳ mới không muốn trả lại nó cho anh ta, mà lén lút giữ lại cho mình. Có thể là vì ầm ĩ với Tiểu Hắc già nên cô đã quên đi chuyện bên ngoài. Chỉ một lát sau đã mệt mỏi tiến vào giấc ngủ, yên bình ôm chăn ngủ thiếp đi. Đúng lúc Lý Quả đã đi vào giấc ngủ, Tiểu Hắc xà đột nhiên mở hai mắt, ánh mắt sáng rực nhìn chằm chằm dung nhan lúc ngủ của cô. Sau đó thân thể dưới tấm chăn tơ kia, một bóng đen nho nhỏ chợt lóe lên. Tiểu Hắc xà liền biến mất khỏi gối đầu, chui vào trong chăn, rồi thật cẩn thận chui vào trong áo của Lý Quả, nhẹ nhàng trườn lên con đường quen thuộc, đi đến trước ngực cô. Cao vút tuyết trắng, dựng đứng giống như mọi ngày. Trên đỉnh còn có một đóa hồng mai, tựa như nụ hoa sắp nở, đỏ hồng thoát tục, tản ra vô vàn sức hút. Tiểu Hắc xà không nhịn được, nuốt một ngụm nước bọt. Lần đầu tiên nó không thể nhịn được, ngoại trừ lúc cô tắm rửa, nó mới có thể quang minh chính đại mà nhìn. Thì bây giờ chính là thời điểm hưởng thụ tốt nhất rồi. Nó cố gắng làm nhẹ nhàng, chỉ sợ đánh thức Lý Quả đang ngủ không an ổn thức dậy. Nếu nó bị tóm thì sẽ chẳng thể vào được nữa. Nước dãi suýt suýt nữa chảy xuống bộ ngực trắng muốt. May mà nó kịp thu lại kịp thời, không thì nguy hiểm rồi. Tiểu Hắc xà không do dự nữa, nó thật cẩn thận trườn đến bên cạnh đóa hồng mai. Thân thể nho nhỏ cuộn thành vòng tròn, vừa khéo đem đóa hồng mai vây ở trong đó. Đầu nhỏ vừa vặn đặt ở trên đỉnh núi, hai mắt sáng quắc nhìn chằm chằm nó. Tim đập dồn dập, miệng nhỏ hơi mở ra, ngậm lấy đóa hồng mai kia. Lý Quả đang ngủ, nhưng không phải là ngủ say giống như mọi ngày, mà là nửa tỉnh nửa mê, lăn qua lộn lại, lúc thì ôm chăn ngủ, lúc lại đá chăn ra. Đột nhiên, thân thể Lý Quả chợt run lên, một cảm giác đặc biệt kỳ lạ, không thể nói thành lời lan khắp toàn thân. Tiếp đến là một dòng khí nóng từ sâu trong cơ thể truyền ra. Cô mơ mơ màng màng, nghĩ không biết là mình bị làm sao vậy. Có phải là bị cảm lạnh rồi không? Vì thế liền vô thức kéo chăn đắp lên trên người. Cô không muốn mình bị bệnh đâu. Trong lúc Tiểu Hắc xà đang vô cùng vui vẻ ngậm một đóa hồng mai,
thì suýt chút nữa đã bị tốc độ lật chuyển của Lý Quả hất ra ngoài. May mà nó đã dán chặt mình vào ngực của cô mới không có việc gì. Xong, nó cũng cực kỳ nhanh trí, lập tức hiểu được tình hình hiện tại của Lý Quả, tạm thời càng không dám hành động, ngay cả miệng cũng chỉ dám ngậm mà thôi, cố nén kích động, liếm liếm vài cái. Sau một lúc lâu, Lý Quả mới yên tĩnh lại, giữ nguyên tư thế nằm. Tiểu Hắc Xà liền thở phào nhẹ nhõm, yên lặng đợi một lúc, nó mới dám mở miệng, nhả đóa hồng mai kia ra. Hai mắt nóng rực nhìn chằm chằm vào ngực Lý Quả, cái lưỡi nhỏ ấm nóng to gan liếm liếm vài cái, chẳng biết đã qua bao lâu mới lưu luyến chuyển sang bên kia, cho đến khi cảm thấy mỹ mãn, nó mới vui sướng ôm đóa hồng mai chuẩn bị đi ngủ. Thế nhưng, ngay lúc nó định thực hiện theo kế hoạch, thì Lý Quả bất ngờ cho tay vào, mắt thấy sắp đụng đến mình. Vụt! Tiểu Hắc Xà đoán rằng Lý Quả chưa tỉnh, chẳng qua chỉ là hành động vô thức, cho nên nó lập tức di chuyển xuống phía dưới, vụt một cái, nằm ngay trên bụng của cô. Quả nhiên, Lý Quả chỉ gãi gãi ngực vài cái, liền rút tay ra, tiếp tục ngủ, hoàn toàn không biết hành động to gan của Tiểu Hắc Xà. Nhìn hai điểm cách đó không xa, Tiểu Hắc Xà cũng không dám thở mạnh. Song kiểu hành động lén lút lại làm nó thấy hưng phấn, kích động và đùa rất vui nữa. Đôi mắt nhỏ đảo như chớp, nó không muốn trở về chỗ kia nữa. Ánh mắt đảo đến nội y gần ngay trước mắt, nó suýt chút nữa thì run rẩy không ngừng. Nội y bằng vải đang nhấp nhô theo từng nhịp thở đều đặn. Tiểu Hắc Xà không nhịn được chảy nước dãi, rơi đúng vào thân thể nó. Hấp dẫn, quá hấp dẫn mà. Giống như là bị ma ám, nó từ từ di chuyển thân mình, đi xuống phía dưới, nhưng không có tiến vào bên trong, mà là đi tới chỗ ấm áp giữa hai chân cô, rồi thoải mái nằm xuống. Một nóng, một lạnh, thế nhưng nó lại cảm thấy vô cùng vừa vặn, cực kỳ thích hợp. Tâm tư đang không ngừng kích động, cũng dần trở nên bình tĩnh. Nó ngáp một cái, rồi dần tiến vào mộng đẹp trong cảm giác say nồng hiếm có. Lý Quả ngủ rất không thoải mái. Trong cơn mê, cô chợt cảm thấy dưới thân như bị một vật gì đó đè nặng, rất khác so với bình thường. Cô lập tức giật mình tỉnh lại, theo bản năng nhìn gối đầu, thì chẳng thấy Tiểu Hắc Xà đâu. Cô không chút nghĩ ngợi, liền kéo áo ngủ ra, nhìn xuống ngực, nhưng lại chẳng thấy Tiểu Hắc Xà. Trong lòng cô cảm thấy rất kỳ quái, nó lại chạy đi đâu rồi? Trong lúc cô đang nghĩ ngợi, thì lại thấy dưới thân có chút lạnh lẽo, lại giống như có thứ gì đang ở trên đó. Lý Quả kinh hãi, vội vàng vén quần lên. Khi nhìn thấy vật kia, cô liền cảm thấy vừa giận vừa xấu hổ. Sao mày lại háo sắc như vậy? Có nhiều chỗ như thế lại không ngủ, còn dám ngủ ở trên người tao nữa. Muốn ngủ thì ngủ đi, vì sao lại cứ thích ngủ ở trên cái chỗ đó của mình chứ? Cô thật sự không thể tiếp nhận nổi chuyện này. Cô vội nhấc Tiểu Hắc Xà đang ngủ say lên, dùng sức lắc nó, tức giận mắng. Tiểu Hắc Xà đang ngủ ngon, bỗng nhiên bị Lý Quả ra sức lắc lắc, liền cảm thấy mộng đẹp như dần rời xa. Đôi mắt nhỏ nhập nhèm, hơi mở ra, vừa lúc thấy được Lý Quả đang giận dữ, vì thế nó liền rùng mình một cái. Bình tĩnh, bình tĩnh. Lý Quả liên tục hít sâu vài cái. Cô biết bây giờ mình có tức giận cũng vô dụng. Đây cũng chẳng phải là lần đầu tiên con Tiểu Hắc Xà này làm chuyện như vậy. Cô đã sớm biết rồi. Tiểu Hắc Xà vô tội nhìn Lý Quả, thỉnh thoảng còn lè cái lưỡi nhỏ, dáng vẻ vô cùng đáng thương. Nó không dám giãy giụa, chẳng dám lộn xộn, cứ ngoan ngoãn mặc cho Lý Quả lắc lư. Cơn tức của Lý Quả không có chỗ phát tác, lại sợ chính mình thật sự không cẩn thận sẽ bóp chết nó. Không thể nhẫn tâm, cô dứt khoát ném nó lên trên gối đầu, rồi thở phì phò, chẳng thèm nhìn nó nữa. Tiểu Hắc Xà biết cô đang tức giận, liền cuộn thành vòng tròn, đầu nhỏ tựa vào gối, hai mắt bắt đầu đẫm lệ. Nó cố gắng nhận được sự đồng tình của Lý Quả, nhanh chóng dập tắt lửa giận của cô. Bị một con rắn ngủ ở trên chỗ riêng tư nhất của mình thật sự khiến cô thẹn quá thành giận. Nhưng cô cũng biết con Tiểu Hắc Xà này chẳng phải là lần đầu, chỉ là thay đổi vị trí mà thôi. Tức giận một lúc lâu,
Cô mới phát hiện tiểu hắc xà vô cùng an tĩnh, mà cô cũng biết vừa rồi mình có hơi nặng tay. Nghĩ đến đây, Lý Quả liền xoay người lại, nhìn xem nó đang làm gì. Không nhìn còn đỡ, vừa nhìn cô liền bị dọa dẫy dựng lên. Tiểu hắc xà đang khóc, đáng thương như một đứa trẻ phạm lỗi, khiến cho người ta không đành lòng. Này, dáng vẻ của mày giống như là bị tao bắt nạt vậy. Lý Quả tức giận nói, thật không biết là ai mới là người bị hại đây. Tiểu hắc xà nghe cô nói như vậy, nước mắt càng chảy nhiều hơn, càng đáng thương hơn. Đầu vẫn tựa vào gối, dáng vẻ bi thương, quả thực khiến người ta đau lòng sinh ra áy náy. Được rồi, tao không nên túm mày, mày có bị thương không? Lại đây, để tao xem nào. Cô có cảm giác như mình đang dỗ một đứa trẻ vậy. Cô nhẹ nhàng nhấc nó lên, nhìn khắp thân thể đen tuyền của nó, song vẫn không phát hiện được gì. Tiểu hắc xà để mặc cô xem xét, chỉ là đôi mắt ửng hồng vẫn còn đang nhìn Lý Quả, như muốn nói rằng nó rất oan ức. Bị đau chỗ nào hả? Cô không tìm được, đành phải hỏi nó. Tiểu hắc xà tội nghiệp lắc đầu, tỏ ý mình rất tốt. Thấy thế, Lý Quả mới yên lòng. Cô đặt nó lên gối, chọc nhẹ vào cái đầu nhỏ của nó, dặn dò. Về sau, mày không được như thế nữa. Nếu vẫn không chịu nghe lời, tao lập tức trả mày về cho Mạc Nhật Tỳ. Không cần, không cần. Tiểu hắc xà hò hét trong lòng. Nó vẫn còn muốn ngủ trên người cô mà, rất thoải mái đó. Thế nhưng vì để thoải mái về sau, nó phải tiếp tục cố gắng lừa cô mới được. Có tìm được hay không? Trong lúc một người một già đang chơi đùa vui vẻ, cửa phòng bị đẩy ra. Vu Tú Tình và Hà Tiểu Ngân vô cùng mệt mỏi, toàn thân ướt sũng bước vào. Vừa mới tỉnh dậy không lâu, Lý Lan vội lên tiếng hỏi trước. Vu Tú Tình và Hà Tiểu Ngân liếc cô một cái, chậm rãi lắc đầu. Viên kim cương kia không biết trị giá bao nhiêu vạn, là người không thể thờ ơ, huống chi là bọn họ. Hai người họ cũng phải đấu tranh một lúc mới gạt hết sĩ diện để đi mò nó. Vậy phải làm sao bây giờ? Lý Lan lo lắng hỏi. Tuy là cô cũng rất muốn đi tìm, nhưng nhìn thấy hồ nước sâu, rộng như thế, cô lại chẳng biết bơi, không biết là phải mò đến ngày tháng năm nào nữa. Huống chi, viên kim cương kia lại rơi xuống bùn, có mò cũng chẳng được. Hà Tiểu Ngân cắn răng, hạ quyết tâm nói, hôm nay không có lớp, tiếp tục đi mò. Chúng ta là người nghèo, không thể để lãng phí như vậy được. Nói xong, còn oán giận liếc Lý Quả một cái. Có những người không muốn, nhưng vẫn cứ đạt được, mà những thứ bọn họ muốn lại chẳng chiếm được. Cho nên, trong lòng bọn họ cực kỳ bất bình. Hơn nữa, Mạc Nhật Tỳ là do bọn họ phát hiện trước mà. Hiện tại, người ta đang bám lấy kẻ có tiền, đâu còn để mắt đến viên kim cương nho nhỏ đó chứ. Người ta còn thu được nhiều hơn cơ. Vu Tú Tỉnh hừ lạnh nói, rồi vội vàng cởi quần áo ướt nhẹp ra. Hà Tiểu Ngân cũng đứng về phía Vu Tú Tỉnh, hoàn toàn cắt đứt với Lý Quả. Lý Quả mặt không đổi sắc, nghe hai người bọn họ châm chọc, trong lòng thấy vô cùng bi ai. Nhưng cô sẽ không tiếp tục tranh cãi hay xin bọn họ tha thứ nữa, chẳng cần thiết, cũng không còn ý nghĩa. Qua mấy tháng nữa là tốt nghiệp rồi, sẽ đừng ai lấy đi. Tuy cô vẫn còn rất quan tâm, nhưng người ta lại không cần, cô cần gì phải quá cố chấp. Tuy là như thế, nhưng cuộc sống của cô cũng chẳng mấy dễ chịu. Sau khi Hà Tiểu Ngân và Vu Tú Tình thay đồ và ăn qua loa cho xong, liền tiếp tục đi mò. Cho dù là trở lại hay là rời đi, họ vẫn không quên mỉa mai cô một trận. Lý Quả không muốn tiếp tục chịu đựng cơn giận của bọn họ nữa. Nghĩ một lúc, liền mang theo tiểu hắc xà, lén lút đi tới phòng học, cầm cuốn tiểu thuyết lên đọc. Như vậy cô mới có thể quên hết mọi chuyện không vui. Chỉ có điều, vận mệnh vẫn không muốn buông tha cho Lý Quả. Sẩm tối, lúc cô đang chuẩn bị về ký túc xá ăn cơm tối, chợt nghe thấy rất nhiều tiếng la hét, dường như còn có cả tiếng kêu cứu. Cô có chút khó hiểu, không biết đã xảy ra chuyện gì, vì thế liền mang theo tiểu hắc xà cùng sách vở quay về ký túc xá. Mặc kệ chuyện gì xảy ra, cũng chẳng liên quan gì đến cô. Cô không muốn đi xem náo nhiệt. Tiếng còi xe cứu thương dần dần truyền đến, sau đó là những âm thanh la hét ầm ĩ. Xe cứu thương đến rồi,
xe cứu thương đến rồi. Người ở đây, người ở đây. Mau nâng bạn ấy lên đi, mau mau mau. Rất nhanh, không đợi Lý Quả hiếu kỳ đến xem náo nhiệt, xe cứu thương kia đã rít lên, chở người đi, chỉ là để lại mọi người đang ngơ ngác đứng nhìn. Lý Quả đến chỗ xe cứu thương vừa đỗ, vừa thấy liền có chút ngây người. Đó chính là hồ nước, nơi Vu Tú Tình và Hà Tiểu Ngân nhảy xuống mỏ kim cương. Đã xảy ra chuyện rồi, cô vừa nghĩ như vậy, lập tức hơi kinh hoàng. Không biết là ai vậy, không biết người kia thế nào rồi. Tuy không liên quan đến mình, nhưng cô vẫn cảm thấy hơi hoảng hốt. Bốp! Đột nhiên, một người toàn thân ướt sũng, vừa rồi còn đang khóc giống, trong lúc phát hiện thấy Lý Quả, liền vọt tới trước mặt cô, lấy tốc độ sét đánh không kịp bưng tai, quăng cho cô một cái tát vang dội. Là cô, đều là cô, là lỗi của cô là đầu sỏ gây nên chuyện. Nếu không phải cô cướp mất người trong lòng chúng tôi, nếu không phải cô để cho anh ta ném viên kim cương đi, thì Tú Tình cũng sẽ không chìm. Cô là hung thủ, cô là kẻ sát nhân. Cô gái toàn thân ướt sũng kia chính là Hà Tiểu Ngân, chỉ thấy mặt cô đầy nước mắt. Sau khi tát Lý Quả xong, liền vừa đánh vừa kéo Lý Quả, đem tất cả trách nhiệm và tội danh đều đổ lên đầu Lý Quả. Lý Quả nghe xong, lập tức không ngừng run rẩy, suýt chút nữa đã ngã xuống đất. Đây là chuyện gì chứ? Cô đã làm gì sai sao? Vu Tú Tình thật sự đã chết sao? Cô ấy... Hà Tiểu Ngân liên tục đánh người, tay đấm chân đá. Mọi người thấy thế liền vội vàng kéo cô ra, sau đó mới cứu được Lý Quả. Còn chưa hồi phục tinh thần, cô là hung thủ, nếu cô ấy chết, có thành quỷ cũng sẽ không tha cho cô đâu. Hà Tiểu Ngân vừa khóc vừa gào. Cô ta hận Lý Quả đến tột cùng, không có khả năng tha thứ. Lý Quả thất hồn lạc phách, suýt chút nữa thì lỡ tay buông tiểu hắc xà ra. May mà cô vẫn luôn ôm chính mình, đồng thời cũng ôm cả nó, mới không để cho nó xuất hiện trước mặt mọi người. Cô ấy đã chết rồi. Trong lòng cô thật lạnh, rất lạnh, lạnh đến nỗi cô cảm như linh hồn mình đã tiêu tan rồi. Toàn thân đau đớn, Lý Quả cũng chẳng cảm nhận được, thậm chí là ánh mắt khác thường của mọi người cô cũng không biết. Cô chỉ có một suy nghĩ, Vu Tú Tình đã chết rồi. Đây là thật sao? Lý Quả giống như một du hồn, mắt không có tiêu cự nhìn người bên cạnh, thì thào hỏi, đã mất đi sức sống ngày xưa. Có lẽ Vu Tú Tình bị chuột rút, sau đó liền chìm xuống. Quả không liên quan đến chị đâu, chị đừng tự trách mà. Người luôn đứng bên cạnh và đỡ lấy Lý Quả không ai khác chính là em họ Lý Lan của cô. Sau khi Lý Lan thấy Lý Quả bị đánh, liền lập tức đỡ lấy Lý Quả, sợ Lý Quả lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Sắc mặt Lý Quả trắng bệch, cô lắc lắc đầu, đầu óc trống rỗng, vô cùng khủng hoảng, vô cùng bất an. Một người còn đang sống sờ sờ, đột nhiên có thể biến mất, cô thật sự chẳng thể tiếp nhận được. Đều là lỗi của chị, lỗi của chị. Cô thì thào nói, trong mắt dường như không chứa bất kỳ ai, tất cả đều rất mơ hồ. Lý Lan rất buồn rầu, chỉ có cô biết tất cả đều không phải lỗi của chị họ. Chỉ tại hai người kia cứ nghĩ quẩn trong lòng, chỉ biết đố kỵ, vậy còn trách ai được, chỉ có thể trách chính họ mà thôi. Là chị. Trong lòng Lý Quả vô cùng hối hận, lúc trước cô nên sớm nhường lại, sớm tránh xa thì sẽ không có chuyện ngày hôm nay. Lúc này, Lý Lan không biết nên nói gì. Hiện tại, Lý Quả đang hoảng hốt, nói gì thì cũng không nghe lọt. Hung thủ! Sau khi Hà Tiểu Ngân bị mọi người kéo ra, vẫn không ngừng vừa khóc lóc, vừa kêu Lý Quả. Mọi người đều nhìn chằm chằm vào Lý Quả, đang thất hồn lạc phách, trong lòng tràn ngập nghi ngờ, đủ loại suy đoán cũ dích đều lần lượt xuất hiện. Lý Lan kéo Lý Quả xuyên qua đám đông, đi về phía ký túc xá, dẫn Lý Quả về phòng. Lan, là lỗi của chị. Trở lại ký túc xá, sau một hồi sững sờ, Lý Quả mới dần dần khôi phục lại lý trí. Cô vô cùng đau thương nói, chị không có lỗi gì trong chuyện này cả, yên tâm, em nghĩ Vu Tú Tình sẽ không sao đâu. Vừa nãy lúc được cứu lên, cô ấy cũng đã tỉnh lại rồi, Tiểu Ngân hơi phóng đại thôi. Lý Lan tận mắt thấy Vu Tú Tình sau khi được cứu lên đã tỉnh lại.
Cô cảm thấy Hà Tiểu Ngân đang chuyện bé xé ra chuyện to, chỉ là mượn dịp này để trút giận mà thôi. Lý Quả vừa nghe trước khi bị đưa đi, Vô Tú Tỉnh đã tỉnh lại, liền thở phào nhẹ nhõm. Thần kinh căng thẳng cùng thân thể cứng ngắc cũng dần dần buông lỏng, không còn hoảng loạn như lúc trước. Lan Lan, có thật không? Em không gạt chị chứ? Cô không yên lòng hỏi lại. Cô chỉ sợ em họ vì muốn an ủi mà gạt mình, nên hỏi lại cho chắc. Lý Lan nghiêm túc gật đầu với cô, để Lý Quả yên tâm, cô sẽ không nói dối. Cảm ơn em họ. Lý Quả cảm kích nói. Nếu như không có Lý Lan ở bên cạnh, luôn ủng hộ và giúp đỡ mình, thì cô thật sự không biết mình có thể tiếp tục được nữa hay không. Có lẽ đã sớm suy sụp rồi. Vậy sau này chị phải làm sao? Tuy chỉ có mấy tháng nữa là tốt nghiệp, nhưng Hà Tiểu Ngân và Vô Tú Tình lại đối xử như vậy với Lý Quả, thì một ngày của Lý Quả trôi qua chắc cũng sẽ không suôn sẻ. Vậy sao có thể chịu được? Lý Quả lắc đầu. Cô cũng chẳng biết sau này phải làm sao, mấy tháng nữa phải sống như thế nào. Chỉ sợ từ giờ trở đi, tiếng xấu của cô sẽ càng lan xa, ngày trôi qua sẽ rất vất vả. Lý Lan cũng rất buồn, song lại chẳng thể giúp gì được. Nghĩ ngợi một lúc, hai mắt cô chợt sáng lên, giống như nghĩ được điều gì, liền cầm tay Lý Quả vội vàng nói. Quả Quả, hay là chị chuyển ra ngoài ở đi, thuê một phòng nhỏ thôi, dù sao cũng sắp tốt nghiệp, về sau đi làm cũng phải thuê phòng, sớm muộn gì cũng phải ra ngoài thôi. Đúng vậy, lời nói của Lý Lan khiến cho hai mắt cô sáng lên, sao cô lại không nghĩ đến chuyện đó chứ? Hiện tại chẳng bằng chuyển ra ngoài ở, vừa tự tại, biết đâu lại có thể giải trừ hận ý của bọn họ. Tiểu Hắc Giá yên tĩnh nằm trong lòng Lý Quả, nghe hai người nói chuyện, đôi mắt nhỏ của nó hơi nheo lại, trong lòng bắt đầu nổi lên tính toán. Đúng lúc lắm. Đêm hôm đó, sau khi nghe tin Vô Tú Tình đã bình an vô sự, Lý Quả mới hoàn toàn yên tâm, mà Hà Tiểu Ngân cũng không trở lại, sợ là không muốn nhìn thấy cô nữa. Sáng sớm hôm sau, dưới ánh mắt khác thường của các bạn học, Lý Quả vội vội vàng vàng rời khỏi phòng học, bắt đầu đi tìm một phòng trọ. Cô vừa bước ra khỏi cổng, đã có một chiếc xe thể thao bất ngờ đỗ bên cạnh. Quả Quả, lên xe. Bên trong xe, Mạc Nhật Tì mỉm cười gọi cô, một tay mở cửa xe chờ Lý Quả lên xe. Lý Quả không ngờ lại gặp anh ta ở đây, nhất thời chưa thể chấp nhận được, liền liên tục lùi về sau vài bước. Vừa mới đứng vững, cô liền phòng bị người đàn ông trước mắt này. Mạc Nhật Tì vẫn rất phong độ và lịch sự như cũ. Sự xuất hiện của hắn đã thu hút không ít ánh mắt hâm mộ. Hắn không hề tức giận với hành động của Lý Quả, vẫn mỉm cười, chăm chú nhìn cô. Trước đám đông, dưới ánh mắt tò mò của mọi người, Lý Quả có chút bối rối. Sự kiên định của Mạc Nhật Tì làm cho cô không dám do dự nữa, liền chật vật bước vào xe. Đây là chiếc xe thể thao bản giới hạn mới nhất hiện nay, nghe nói trên toàn thế giới chỉ có 10 cái, bên trong vô cùng xa hoa, lúc khởi động cũng chẳng có chút sóc nảy nào. Khóe miệng Mạc Nhật Tì hơi nhếch lên, vẻ mặt khoái chí, thực ra trong lòng đã sớm vặn vẹo rồi. Cô gái này đã mắc bẫy rồi, cuộc sống sau này của hắn sẽ không còn cô đơn nữa, chắc chắn sẽ rất thú vị. Lý Quả nhìn Mạc Nhật Tì đang ung dung lái xe, còn cười đến vô cùng đắc ý, thì cảm thấy hơi tức giận. Nhìn anh ta, cô lại nhớ đến Hà Tiểu Ngân, còn cả Vô Tú Tình đang nằm trong bệnh viện. Anh có thể đi thăm hai bạn ấy được không? Đột nhiên, Lý Quả khẽ cất tiếng phá tan bầu không khí tĩnh lặng. Cô khép nép nói, cho dù đã hết tình hết nghĩa, nhưng cô vẫn muốn làm một điều gì đó cho bọn họ. Khóe miệng Mạc Nhật Tì hơi nhếch lên, hắn không hề có hứng thú với hai cô gái kia, điển hình cho kiểu háo sắc mà, còn Lý Quả lại chưa từng để hắn ở trong mắt. Có đôi khi hắn cảm thấy cô quá mức nhu nhược rồi. Tôi có thể đồng ý với em, nhưng có một điều kiện. Hắn nhìn cô, mỉm cười nói. Cái gì? Lý Quả thật không ngờ anh ta lại đặt điều kiện với mình.